VTV kênh thiếu nhi để học tiếng Việt, say sưa hát ca để học tiếng Việt, vui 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 cùng VTV và học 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 cùng VTV. VTV bay VTV. Dạ con thương mẹ, con mới đi học về, từ hôm nay là con bắt đầu nghỉ Tết rồi đó mẹ. Khỉ con sướng nha, con cất cặp đi rồi phụ. À, đã ghê, nghỉ học rồi thì từ nay mình xem tivi thoải mái luôn. Cái thằng bé này. Ôi cha, mẹ ơi mẹ. Con xin lỗi mẹ, tại con mê xem tivi, chẳng chịu phụ mẹ nên mẹ phải làm việc quá sức. Thôi, khỉ con của mẹ đừng khóc nữa nè. Mẹ đã hết đau rồi. Bây giờ con phụ mẹ dọn dẹp để nhà mình đón Tết nha. Dạ, con sẽ phụ mẹ. Con hứa với mẹ con không có xem tivi nữa.